Xin chào các bạn, chúc các bạn một ngày mới tươi đẹp. Hạt sứa Thái này tôi Trinh đã thu hoạch cũng được 2 tháng rồi. Trinh gói vào một cái tờ giấy lực, hột nó cũng rất là nhiều. Hôm nay để tôi Trinh sẽ gieo hạt vào một cái chậu mũ. Chậu mũ thì nó có lối thoát nước. Tôi Trinh sẽ cắt một miếng vải. Miếng vải này tôi Trinh may áo. Những cái vải dụng tôi Trinh cất lại để lót những cái chậu hoa trên sân thượng những giờ rảnh rỗi. Trên sân thượng thì khi mình tưới nước thì mình có miếng vải này mình lót vào, thì khi mình tưới nước thì nó lọc đất cho nước nó thoát xuống, nước nó rất trong. Hạt hôm nay tôi Trinh gieo hạt vào mùa mưa thử xem, để kinh nghiệm. Trời mưa mình gieo hạt coi khí hậu nó mát, cây nó phát triển, cây con nó phát triển như thế nào, để kinh nghiệm cho vào những mùa mưa, mùa hè đó. Thì hôm nay trời mới vừa mưa tạnh, trên sân thượng ướt hết, những cây hoa sứ của tôi Trinh cũng ướt hết, mưa mới tạnh nữa. Này nó đang ra hoa rất là đẹp. Tôi Trinh có rất là nhiều màu sứ. Hoa này rất là đẹp. Nó có 5 cánh mà nó màu đỏ rất là đẹp. Hoa này nó đang ra nụ màu trắng. Xa xa kia có cái hoa truyền thống, lúc nào nó cũng ra nụ hoa liên tiếp suốt mùa, nở không ngừng. Vào mùa mưa thì những cây sứ lá nó rất là xanh mướt, những cây nó rất là xanh mướt. Đây nó cũng đang ra hoa, những cây sứ con đang mọc phát triển rất là nhiều. Đây là cũng đang ra nụ. Trinh sẽ trộn đất. Trời mưa mới vừa tạnh, tôi Trinh đậy nó lại. Cái phần đất này thì phần đất cũ. Nó có sơ dừa cho cháu. Tôi Trinh thay đất, tôi Trinh để đây. Phần này là cát. Trinh múc khoảng 3 muỗng cát, 3 muỗng đầy. Sau đó tôi Trinh trộn cái bao
sơ dừa cho cháu này mua từ vườn Hoa Kiển về một bao này, nó Trinh để ngoài nắng bao nó bị muốn rách rồi. Nó có sơ dừa cho cháu, nó trộn lẫn vào nhau, nó bán một bao. Phần này phần đất nó có cho cháu đen, Trinh lẫn vào nhau. Hôm nay thì tôi Trinh để một chút xíu phân để trộn vào đất. Tất cả đều trộn lẫn vào nhau. Có đất sơ dừa cho cháu, cát và đất cũ của những chậu mỗi lần thay. Đất thì tôi Trinh đã trộn xong. Tôi Trinh múc vào một cái chậu mũ tròn. Tôi Trinh sẽ gieo hạt sứ vào mùa mưa để có những kinh nghiệm sau khi gieo hạt. Trời cũng đang là mưa lắc rắc, trời chỉ mưa đen, phía trên đang chỉ mưa đen đó. Vào mùa mưa Trinh sẽ gieo để vào để trên mặt mình nhấn xuống. Cả tôi Trinh liều gieo vào trong một cái chậu mũ tròn. Nó giống như hạt lúa, từng hạt để xem coi nó lên và phát triển được bao nhiêu cây và bao nhiêu cây nó không lên. Sau đó tôi Trinh sẽ rải nhẹ lớp đất và cát sơ dừa cho cháu lên bề mặt. Tôi Trinh đã rải xong lớp cát sơ dừa cho cháu lên bề mặt nó. Sau đó tôi Trinh sẽ tưới nước. Sau đó tôi Trinh sẽ để cho nó lên mầm, xong tôi Trinh sẽ tiếp tục quay
tôi Trinh để vào một nơi nào cho nó đừng có trời giông gió nhiều. Tôi Trinh đậy lại để cho nó ra những con chim sẻ nó đừng có phá.